dữ đi à. Hino này 500 à. Vàng thiên xanh. Mà ôi ôi chọn rồi vậy. Khoan Hino bằng khăn bằng xoay may. Vào đây đây. Áo con xin con kèm tao con bay được kia. Tôi trắng thì phải đỡ một băng anh. Đó. Đó. Rỉ cha này bạn đây tại rầy nâu.
mò thay tiếp em nhá thôi giờ nó mà tròn đau đừng lang quế đây tầm sấy anh đang cua này anh lấy cua